Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, hồn lực đạt tới cảnh giới thần cấp chính là cảnh giới mà mọi hồn sư trên toàn đại lục khao khát có được. Thế nhưng, trong những vị thần cũng có thần quang minh và thần tà ác. Điển hình cho trường phái này chính là 3 người duy nhất đạt tới cảnh giới thần cấp cho đến hết phần 1, đó là Đường Tam, Bỉ Bí Đông và Thiên Nhật Tuyết. Thế nhưng, trước khi thành thần, 3 người này lại là kẻ thù của nhau. Vì thế, ngay cả khi thành thần, bọn họ vẫn sẵn sàng bỏ cả sinh mạng của mình để đổi lấy mạng của đối phương. Cuộc chiến giữa các cường giả thần cấp có thể nói là vô cùng kinh khủng. Ở cảnh giới thần cấp, chỉ cần hơn kém nhau về thân lực hoặc sơ ý một chút là đã có thể bỏ mạng rồi. Sau khi thành thần, Đường Tam đã đánh 4 trận chiến lớn, 3 trong số đó hắn đã giành chiến thắng và 1 trong số đó hắn đã thất bại và bị Bỉ Bí Đông lấy mạng. Nguyên nhân của việc này chúng ta có thể tìm hiểu sâu hơn một chút. Sau khi bọn họ trở thành thần cấp, thần vị của bọn họ cũng đều hết sức mạnh mẽ. Với Đường Tam, hắn phải trải qua chính khảo hạch để trở thành hải thần. Hải thần chính là vị thần biên cả, sở hữu sức mạnh của hải thần cũng đồng nghĩa với việc sẽ có thể sử dụng được hải thần tam xoa kích một cách hoàn mỹ. Sau khi Đường Tam trở thành thần, trận chiến đầu tiên hắn đã đối đầu với Thiên Nhật Tuyết. Mặc dù Thiên Nhật Tuyết thành thần sớm hơn Đường Tam, thế nhưng kinh nghiệm chiến đấu của nàng không phong phú bằng Đường Tam. Hơn nữa, Đường Tam là song sinh võ hồn, hồn hoàn trên người cũng toàn là những hồn hoàn vô cùng khủng bố với 17 hồn hoàn 10 vạn năm, một hồn hoàn 100 vạn năm và cùng với đó là một hồn hoàn thần cấp. Trước khi trở thành thần, Đường Tam đã mạnh hơn Thiên Nhật Tuyết rất nhiều. Thế nên, ở trận chiến đầu tiên và trận chiến thứ hai, Đường Tam đã dễ dàng chiến thắng Thiên Nhật Tuyết. Thế nhưng, việc không truy sát nàng đã để lại một mối họa vô cùng to lớn. Sau khi nàng được mẹ mình là Bỉ Bí Đông cứu mạng, hai người đã trở lại với sức chiến đấu mạnh nhất. Lúc này, dù cho Bỉ Bí Đông có thành thần muộn hơn một chút, thế nhưng thần vị La Sát Thần của nàng lại vô cùng mạnh mẽ. Bởi vậy, mặc dù Đường Tam rất mạnh khi sở hữu hải thần tam xoa kích, thế nhưng suy cho cùng, trước hai vị thần mạnh mẽ liên thủ, hắn làm sao có thể chống đỡ nổi cơ chứ? Mặc dù Đường Tam đã rất cố gắng để đánh bại Thiên Nhật Tuyết bởi những yếu điểm của nàng đã bị hắn nắm rõ. Thế nhưng thật không may cho Đường Tam, dù cho có đánh bại được Thiên Nhật Tuyết, nhưng bên cạnh đó vẫn còn một Bỉ Bí Đông vô cùng mạnh mẽ. Thêm một điểm nữa, chiến đấu ở trên đất liền cũng không phải là ưu điểm của hải thần. Thế nên, trước hai vị thần liên thủ, việc thất bại chính là điều tất yếu. Cũng trong trận chiến này, ngoài việc thất bại, Đường Tam còn bỏ mạng ngay tại thành Gia Lăng Quan khi trái tim của hắn đã bị Bỉ Bí Đông bóp nát. Cũng rất may mắn cho Đường Tam, hắn còn có 2 người đồng đội phụ trợ mạnh mẽ nhất. Sau khi hắn mất đi sinh mạng, Chiếu Vinh Vinh và Áo Tư Tạp đã sử dụng võ hồn dung hợp kỹ là thần quang phục sinh, kêu gọi cửu thải thần nữ và thực thần giúp họ hồi sinh Đường Tam. Và thật may mắn, hai vị thần đã hồi sinh thành công hải thần Đường Tam vào giờ khắc quan trọng nhất. Cuộc chiến thứ tư cũng là cuộc chiến cuối cùng. Lần này, Đường Tam vẫn yếu thế hơn hai vị thần. Thế nhưng sau đó, hắn đã may mắn có được thần vị của Tu La Thần trong lúc Tiểu Vũ lao về phía mình. Thân thể Tiểu Vũ lúc này như vỏ kiếm, chỉ cần Đường Tam đồng ý là hắn đã có thể sử dụng thần vị của Tu La Thần. Và tất nhiên, cơ hội duy nhất để có thể chiến thắng đã tới. Trên người Đường Tam lúc này đã có 2 thần vị là Tu La Thần và Hải Thần. Một người có thể sở hữu 2 thần vị, đây cũng là chuyện đầu tiên xảy ra. Sau đó, khi Đường Tam hóa thân thành Tu La Thần và cầm Tu La Ma kiếm trong tay, ngay lập tức đã khiến linh hồn của Bỉ Bí Đông trở nên run rẩy. Với bản chất sức mạnh của Tu La Thần mạnh mẽ hơn La Sát Thần, Đường Tam cùng Thiên Nhật Tuyết và Bỉ Bí Đông đã quyết chiến một trận sinh tử. Trong trận chiến này, Thiên Nhật Tuyết cũng không thể hiện được gì cho sức mạnh kinh khủng tới tử Tu La Ma kiếm của Đường Tam. Bởi vậy, dù cho Thiên Nhật Tuyết sau đó đã phá nát thần vị của mình công kích Đường Tam, nhưng rất tiếc, một cách đó đã bị Đường Tam dễ dàng hóa giải. Trong khoảnh khắc đó, khi Đường Tam chuẩn bị dùng Tu La Ma kiếm lấy mạng của Thiên Nhật Tuyết, thì ở bên cạnh, Bỉ Bí Đông lại bay tới, sau đó dùng hết sức lực của mình đỡ lấy một kiếm và giữ lại mạng sống cho con gái. Trước Tu La Ma kiếm của Đường Tam, Bỉ Bí Đông đã không thể làm gì, và cứ như thế, nàng đã bỏ mạng tại thành Gia Lăng Quan. Và cuối cùng, sau 4 trận chiến khi trở thành thần, với sức mạnh và bản lĩnh của mình, Đường Tam đã chiến thắng 3 trong số 4 trận chiến và kết thúc phần 1 với sự ra đi của Bỉ Bí Đông. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.